cho biết tư cách thành viên NATO của Ukraine sẽ cản trở hòa bình. Thứ trưởng Ngoại giao Nga Alexander Grukko cho biết vào ngày 24 tháng 1 rằng Nga sẽ khăng khăng đòi được cung cấp bảo đảm chắc chắn rằng Ukraine sẽ không gia nhập NATO. Thứ trưởng Ngoại giao Nga Alexander Grukko cho biết vào ngày 24 tháng 1 rằng Nga sẽ khăng khăng đòi được cung cấp bảo đảm chắc chắn rằng Ukraine sẽ không gia nhập NATO. Trong một cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình Russia 24, ông Grukko tuyên bố, có nhiều quan điểm khác nhau trong NATO về triển vọng Ukraine gia nhập khối quân sự. Trong trường hợp đó, Thủ tướng Slovakia Robert Fico hoàn toàn đúng khi bình luận về các kế hoạch này, vì chúng loại trừ khả năng đạt được hòa bình ở Ukraine và rộng hơn là việc tạo ra bất kỳ kiến trúc an ninh nào. Và quan điểm này được một số quốc gia trong liên minh chia sẻ. Đối với chúng tôi, đây là một trong những yếu tố chính của bất kỳ thỏa thuận nào có thể có về xung đột ở Ukraine. Yếu tố liên quan đến việc loại bỏ nguyên nhân gốc rễ của cuộc xung đột này. Chúng tôi sẽ không chỉ yêu cầu các bảo đảm pháp lý quốc tế vững chắc, loại trừ mọi hình thức gia nhập NATO của Ukraine, mà còn nhấn mạnh rằng điều này phải trở thành chính sách của chính liên minh. Thứ trưởng Grukko khẳng định, chúng tôi có đủ phương tiện kỹ thuật và các biện pháp khác để đảm bảo an ninh trong mọi tình huống và mọi kịch bản. Và chúng tôi thấy rõ, chính các cuộc thử nghiệm Oresnik dựa trên lực lượng hạt nhân của chúng tôi, và sự xuất hiện của các công nghệ mới trong kho vũ khí của lực lượng vũ trang Liên bang Nga, cho phép chúng tôi tự tin rằng quốc phòng và an ninh của Nga sẽ được đảm bảo 100%. Đồng thời, ông Grukko tái khẳng định quan điểm rằng Nga sẽ không bị lôi kéo vào một cuộc chạy đua vũ trang. Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố đã bắn hạ hơn 120 UAV trong cuộc tấn công lớn của Ukraine. Bộ Quốc phòng Nga cho biết máy bay không người lái đã bị đánh chặn ở 14 khu vực của đất nước. Bộ Quốc phòng Nga cho biết vào ngày 24 tháng 1 rằng lực lượng phòng không Nga đã phá hủy 124 máy bay không người lái UAV của Ukraine trên khắp cả nước chỉ sau một đêm. Bộ này cho biết trong một tuyên bố rằng cuộc tấn công quy mô lớn của Kiev nhắm vào ít nhất 14 khu vực của Nga. Tuyên bố cho biết khu vực Bryansk dường như là mục tiêu bị nhắm đến nhiều nhất, với tổng cộng 37 máy bay không người lái bị bắn hạ tại đó. 20 máy bay không người lái khác đã bị chặn trên khu vực Ryazan, 17 máy bay không người lái trên khu vực Kursk và 17 máy bay không người lái trên khu vực Saratov. Bộ này nhấn mạnh rằng 6 máy bay không người lái đã bị phá hủy trên khu vực Moscow và một máy bay không người lái nữa trên thủ đô của Nga. Hệ thống phòng không đã được kích hoạt tại các khu vực Rostov, Belgorod, Voronezh, Tula, Orel, Lipetsk và Leningrad cũng như ở Crimea. Thống đốc Bryansk Alexander Bogomak đã viết trên Telegram vào thứ Sáu rằng kẻ thù đã thực hiện một nỗ lực khác để thực hiện một cuộc tấn công lớn vào lãnh thổ khu vực của chúng tôi trong đêm. Thống đốc cho biết không có thương vong nào sau cuộc đột kích. Tại khu vực Ryazan, các mảnh vỡ của một máy bay không người lái bị phá hủy đã rơi xuống một ngôi nhà riêng, gây ra hỏa hoạn. Mankov cho biết đám cháy đã được dập tắt nhanh chóng, đồng thời cho biết thêm rằng ông đã ra lệnh hỗ trợ mọi thứ cần thiết cho gia đình bị ảnh hưởng. Cơ quan vận tải hàng không Liên bang Nga Rosavita cho biết các chuyến bay đã bị dừng tại các sân bay Domodedovo và Yukoviki ở Moscow, cũng như tại các sân bay ở Kazan, Ninemcam, Penza, Samara và Saratov trong cuộc đột kích bằng máy bay không người lái. Kiev đã tăng cường các cuộc tấn công bằng UAV cánh cố định vào Nga kể từ đầu năm 2024. Chủ yếu nhắm vào cơ sở hạ tầng năng lượng nhưng cũng tấn công các khu dân cư. Moscow đã đáp trả bằng cách thêm các nhà máy điện của Ukraine vào danh sách các mục tiêu quân sự hợp pháp, phá hủy hoặc vô hiệu hóa hầu hết các nhà máy điện phi hạt nhân của nước này. Theo Bộ Quốc phòng Nga, đã có một số cuộc tấn công của Ukraine kể từ đầu năm mới, bao gồm một cuộc tấn công có tới 85 máy bay không người lái. Vào giữa tháng 1, Kiev đã cố gắng tấn công một trạm nén khí ở vùng Krasnodar của Nga bằng 9 máy bay không người lái tự sát. Địa điểm này rất quan trọng đối với hoạt động của đường ống Tert Stream, cung cấp khí đốt tự nhiên của Nga cho Turkey và một số nước châu Âu qua Biển Đen. Moscow cho biết tất cả các máy bay không người lái đều bị chặn lại, mặc dù một trong số chúng đã rơi gần đồng hồ đo khí đốt và gây ra thiệt hại nhỏ.